Hello everyone, welcome back to my channel. In today's video, I will show you software that help you to auto farm and manage multiple TikTok accounts. So this is my software that I use. So first you can see this software have account management. This function will help you to add and manage multiple TikTok accounts. So you can add your account by pressing add account in here. After you have an account in software, you will go to interactive function. So first you will choose the account that you want to farm, and next you will add the script that you want. Here you can choose general interaction. You can choose according to the friend. You can choose interact with the float, or you can choose interact with the UID, or you can choose interact with the live stream interaction, or interactive comment. After you set up done with the script, you press save. After everything done, you press start and let the server. Tức là khi mà người ta gửi nick cho mình ấy thì nó sẽ có rất là nhiều các loại nick nhá. Mình đi mua sẽ có rất là nhiều các loại nick trên thị trường, có những nick thì nó chỉ có hai nick gặp ác thôi. Cái nick là cái mật khẩu ấy. Có những nick nó sẽ có mã bảo mật, có những nick thì nó sẽ có cả mail. Đấy, thì mình phải mua cái nick. So you can see the software will open the browser like this. Ý là cả mình lấy cả những cái nick có mã bảo mật luôn. Đấy. Xong rồi khi mà mình có đầy đủ thông tin như thế rồi ấy, thì mình về mình có thể đổi thông tin được, đúng không? Giống như cái nick của anh ấy, nếu mà bây giờ khi mà người ta gửi cho mình, em đã bảo rồi, tức là người ta gửi cho mình là đầy đủ thông tin đúng chưa? Còn nếu mà người ta lấy lại thì thông tin như thế thì mình phải đổi đi chứ anh. Ví dụ nhá, em lấy ví dụ cho anh hình dung dễ này, giống như cái nick của anh hôm qua ấy, bây giờ anh bán cho em ấy, không bao giờ em mua, tại vì nó không có mail, không có cái gì cả, hiểu không? So basically, I just showed you how to farm and manage multiple TikTok accounts. If you need more information, please contact me in my Telegram or WhatsApp. The detail I below the comment section. Thank you so much for watching and subscribe over to the channel.